Another magnificent day in Flinders Ranges. Yeah. What's the plan today? We're about to find out. We're going out with the station son on his own personal dirt bike. His reputation precedes him, having seen him on many videos, such as the famous Brent Pearson tour. And he's a killer on a dirt bike. Hôm nay anh em sẽ được anh John. John là con của chủ cái khu này, dẫn đường đi, chỉ biết là đi off-road thôi. How long you reckon the tour with you will take today? Yeah, because we'll say about 2 hours. Yeah, because Mount Samuel, I think people said it's about 4-hour ride. Is that about right? Or Depends how much you want to stop. We tell people about 4 to 5 hours in a car. Great kangaroo, yeah. Red done rain enough to spread the feed. Eat so many Rain shot, actually, yes. Đợi vừa rồi đá sắc quá, toàn lên dốc. Mình mà ngồi xuống là cái xe nó cứ muốn hất mình ra. goes to show that the bike can do it all. It's all the rider's input that put it down. Mate, you were saying one hand off the bars, not two hands off the bars. That was incredible. Practice. Mấy anh em rất là ấn tượng với cả cách chạy xe của John, cho nên đi một lúc thì anh em dừng lại uống nước, nghỉ và nghỉ ngơi. Left before the creek bed. Oh, he makes it look so easy. I'm going to have a go. All right, be ready to pick me up. Oh! Oh. Coming. Oh. Shit. You alright? How about your leg? Alright. Good. Cái khu Alpana Station này là một khu đất tư nhân rộng 20.600 hecta. Họ có nuôi một đàn cừu khoảng độ 4.000 con, và mình nghĩ chắc là họ không thả nó đi lang thang ở đâu cũng không biết đường nào mà tìm. Ngoài ra thì họ có tổ chức các tour đi thám hiểm, đi cắm trại, tham quan bằng xe địa hình 4x4 hoặc là bằng xe mô tô. Có thể là có người hướng dẫn hoặc là mình tự đi. Bây giờ anh em đang bỏ xe để đi bộ lên một cái điểm cái gì đấy, đi bộ bằng cái giày mô tô này, không phải là tuyệt vời lắm. Đây nó là một cái hồ nước, cái vũng nước gì đấy. Ở trong cái hình ở nhà mình nó là cái như kiểu cái vũng nước trong vắt. Nhưng hôm nay lên thì ôi thôi, không có nước. Anh em còn bảo là có đường đi xe máy từ trên kia xuống nữa. May là anh em đã không chọn đi đường đấy. Cái Alpana Station này thì nó nằm ở trung tâm của Flinders Ranges, là cái dãy núi lớn nhất ở miền Nam Úc. Dãy núi này nó trải dài khoảng hơn 430 km. Và dãy Flinders này là một trong những dãy núi lâu đời nhất trên thế giới. Nó được hình thành từ cách đây hơn 600 triệu năm. Đây là nơi mà duy nhất trên thế giới mà mình có thể thấy trình tự phát triển địa chất gần như là liên tục trong 350 triệu năm, mà không có nơi nào khác ở trên thế giới. Cái điều này nó rõ ràng, nó hiển hiện như là ở cái Flinders Ranges này. Lại đi bộ và ngắm cảnh tiếp. Yeah. Đến một cái suối bé xíu xíu, có tí nước như này. Con chuồn chuồn đẹp quá.
Hai cái chỗ nước mà anh em vừa vào thăm này người ta gọi là Blinman Pools, là mấy cái hồ Blinman ở đấy. Bình thường cái chỗ này, các cái chỗ này là lòng suối đấy, nhưng mà bây giờ đang là mùa khô cho nên là hầu như là không có nước gì cả. Cái dãy Flinders này thì theo các nhà địa chất là ngày xưa là nó thuộc một vùng biển, xong rồi nó tụ trầm tích lại và tạo ra một cái lưu vực gọi là đường địa chất Adelaide. Rồi sau hàng trăm triệu năm thì các cái trầm tích nó được hình thành rồi tạo thành các cái núi và bị xói mòn, rồi là xô lệch, đứt gãy, rồi là nó nhô lên, nó tạo thành một cái cảnh quan gồ ghề chứa đầy là sa thạch, đá bùn, đá vôi, rồi đá thạch anh các kiểu. Back on your maps, I think. Yep. Or you go this way about 3Ks or 4Ks or whatever it is. Chia tay với John để đi tiếp. Sau khi được John dẫn đi cái tour kia thì anh em tiếp tục đi sang một cái cung gọi là Mount Samuel. Nó vẫn thuộc Anpana Station nhưng mà ở bên đây thì anh em tự đi theo bản đồ và theo cái đường track ở bên này. Ở cái cung Mount Samuel Track này thì mình cũng thấy là ở trong cái giới thiệu họ lưu ý là cái mức độ gọi là challenging, thử thách hơn. Và những cái tour mà tự đi xe địa hình 4x4 gầm cao thì họ khuyến cáo là xe phải có chế độ 2 cầu chậm. Tại vì những cái chỗ dốc lên dốc xuống rồi đá lớn cái thứ của nó khó đi hơn. Xe bình thường thì sẽ không đi vào đây được. Đây là điểm nghỉ chân ăn trưa. Chỗ này có cây mát. Chỗ này là một cái lòng suối. Quân đang nghi là giảm sóc trước mà không cần, phải chỉnh lại. Sau quả ngã xe rồi. Is this Mount Samuel View or what? What's the... Hang on. I have the map here. View này, đẹp chưa? Okay, so I can confirm this is the summit. Đấy. Đây là vỏ trái đất nó xô vào nhau hàng 600 đến 800 triệu năm. Chỗ này là nó xô xong rồi có hai miếng nó đẩy nhau, thế là nó nhô lên như thế này. The summit of Mount Samuel Track. Các đường đứt gãy của vỏ trái đất nó xô lệch với nhau. À đây anh em đến rồi. Anh em tiếp tục lò dò đi theo các cái lạch nhỏ. Ở đoạn này thì mình thấy rất là rõ những cái lớp đá chồng lên nhau. Đi qua rất là nhiều những chỗ như là lòng suối các thứ, nhưng mà không biết là bình thường thì ở đây nó có nước không, nhưng mà đợt này mình đi là hầu như tất cả các chỗ mà vượt qua suối là không có nước. I thought I was going to die too.
Yeah. I got into neutral and then up. Hôm nay chạy đường này thì địa hình cũng khá là vất vả. Tuy là không những đoạn dốc dựng đứng như là ở cái Skytrack ngày hôm qua, nhưng mà cũng rất nhiều chỗ đi lên đi xuống, có nhiều chỗ dốc cao, đá thì to. Chiếc xe CRF 300L này chạy thì máy nó cũng hơi yếu hơn so với cả mấy chiếc xe lớn kia của ba anh em còn lại, nhưng mà được cái thì nó cũng nhẹ, cho nên là mình đổ xe khá nhiều lần, nhưng mà mình nhấc lên cũng không đến nỗi mất sức bằng nếu mà mình đi cái xe mấy xe to kia. Xe này thì yên của nó cũng cao tới 870 mm, cao hơn cả cái xe mà mình chạy ở nhà là chiếc KTM 390 Adventure. Thì yên của xe đấy thì là 855 mm, cũng là tương đối là cao so với cả các cái xe bình thường rồi. Nhưng cái chiếc CRF 300L này nó còn cao hơn. Có những đoạn đi địa hình như là cát hay sỏi nhỏ như này đấy, anh em thì khá là chật vật khi mà điều khiển, nhưng mà Quân thì có vẻ rất là thích thú với cả mấy cái địa hình này. Anh Kiều phóng rất là nhanh, trong khi anh em thì bơi chật vật qua. Đã tới thị trấn, nơi khách sạn. Wow, hôm nay dễ hơn nhưng mà thật ra hôm nay vẫn khó. Nhưng mà chỉ không có mấy quả dốc quá cao thôi, chứ còn mấy quả đá, đường đá vẫn khó. 2 ngày vừa rồi mình chạy coi như off-road nhiều hơn có khi cả 10 năm vừa rồi, 10 năm trước. Chờ đến 3 ngày tới. Đã dã rời ra phết rồi đấy, còn 3 ngày nữa. Lắp xe, đổ xăng, chỉnh xe các kiểu. Self-sufficient tomorrow. Yeah. Food, water, camping, tools, clothes, fuel. Yeah. 2 days. Yeah. Sáng ngày thứ 3 đã lốt hết đồ lên, lều, xăng dự phòng, quần áo, nước uống, thức ăn, ăn trưa ăn tối các kiểu. Đồ còn lại sẽ bỏ lại vào 2 xe tải kia, gửi lại xe tải ở đây. Hey Ruby, wanna go? We have maybe 40 kilos of extra weight on the back. But today we just go slow and steady. Mỗi xe thêm khoảng độ 30-40 cân nữa, cho nên là sẽ khó chạy hơn, nhất là cái xe này nó nhẹ, lốt nhiều đồ nặng ở đằng sau, lái nó khó hơn. Ngày hôm nay sẽ đi khoảng 240 cây, đến đâu không biết tại vì tên khó đọc quá. We're going to Akarula. Akarula. Yep. We stop there for fuel, water, lunch maybe, and get into a loop called the Watupa Loop, which is supposed to be around 30 k's in there. That which it takes us to the campsite for the night. Windows Hut campsite. It's supposed to be a really nice campsite, away from everything, everyone. Ok. Ngày thứ 3 chạy xe thì khác với cả 2 ngày trước. Địa hình hôm nay thì hầu như là những đường bằng phẳng, chỉ thỉnh thoảng hơi gồ lên gồ xuống một tí thôi, nhưng mà so với cả cái độ dốc lên dốc xuống của 2 ngày chạy hôm trước thì hôm nay nó là đường quá bằng phẳng. Thế cho nên là tất nhiên là anh em phải bày ra trò để nghịch.
em đang dừng nghỉ chân chụp hình một tí. Vừa mới chạy khoảng 90 km và không gặp một cái ô tô nào cả, không gặp một cái phương tiện nào khác luôn. Trước đây khi mà mình xem những bộ phim về vùng hoang dã, có những cái khung cảnh mà nhìn xa tít tắp, rộng tít tắp 360 độ, mình cực kỳ ấn tượng. Thì hôm nay thực sự là mình đã được chạy xe trong một cái khung cảnh như vậy. Trước đây mình đã lái xe ở bên Mỹ thì có những chỗ mà nó rất là rộng, xa ngút tầm mắt, nhưng mà đấy là đi ô tô. Còn đi xe máy, đi mô tô thì thực sự là hôm nay mình đã thực hiện được cái mong ước đấy. Thị trấn nhỏ Acarula, chạy 160 km mà đến khoảng độ km thứ 120 mới bắt đầu gặp một cái xe đầu tiên. Sau đó gặp thêm khoảng 2-3 xe nữa. Còn bây giờ đến thị trấn này trông cổ cổ đẹp đẹp. Village Trailhead. Xe ngựa cổ này. Quân với cả ông Phil rẽ vào đường làm tí off-road cho đỡ nhớ rồi. Còn mình với cả Rohan đến đây trước, đang ngồi uống cà phê đợi. Mấy hôm rồi mới được uống ly cà phê ngon này. Ở đây cà phê khá rẻ, 3 đô là chắc 60-70 nghìn. Chỗ này là đường walking trail, đường đi trail. Từ đây đi đây như kiểu trung tâm thị trấn ấy. Nhưng mà có vẻ là đường trail cũng không phải là khó lắm, cho nên là toàn thấy các ông bà lớn tuổi đi. Đến giờ ăn trưa đấy, hơi đói rồi đấy. Chú kia đây rồi. Có một nhóm biker nữa đến đấy. The sharp bit, steep, and like big holes and massive rocks. I fell off. Well, I dropped by, and then Phil helped me pick it up, and then we sort of figured out a plan for me to slowly ride it up. Phil was right behind me, so he had to stop. So He lost his momentum. yeah, so I had to try and move over a bit for him to get across. But he didn't have enough momentum, so he dropped the bike too. It's, you know, where Pina Pal and Ruồi đậu khắp nơi. Cedric. Fly everywhere. Yeah. Tuna, đậu, nước chanh. Đây nó là tour ẩm thực rồi, ăn hơi nhiều đấy. 160 cây hết 5 lít 55, 13,38 đô. Ok, phải trả tiền. Thank you. Anh em đang tổ chức chụp hình sống ảo check in ở đây. Acarula. Có cái Land Rover kìa, Land Rover Defender cũ cổ. Ở đây chỗ này là Acarula Station. Ok, đi tiếp. Yeah, I can see you on the right. So turn right. So the okay. Đến đoạn này anh em rẽ vào một cái đường hình như là đường tắt gì, chả hiểu anh em nói cái gì, nhưng mà mình kệ, mình cứ đi theo, đằng nào mình có biết đường gì ở đây đâu. Anh em lại có vẻ đi vào chỗ nó không có đường rồi đấy. À không, chỗ này thì vẫn gọi là đường này là đường ngon rồi đấy. Nếu mà so với cả mấy ngày vừa rồi thì chỗ này nó là đường
đại lộ thanh thang rồi, đi giữa đồng không mông quạnh như này. Chỗ này có cả hàng rào đây này. What is it? Họp xuống cái này rồi. Đấy là lại bắt đầu đoạn đường đá. Đường này tiếng Anh gọi là gì hả Quân? Dirt road thôi đi. Đường dirt hơi bị đá một tí, dịch nôm na như vậy. Đuôi xe nặng quá, nó cứ lắc ra. Lại rock rồi, rocky rồi. Nhưng mà đường đá này đi còn sướng rất tỉ là những đường cát hôm qua. Ok, từ left. Campground. Ok, đến chỗ cắm trại ngày hôm nay rồi, có cả toilet mới xịn. Anh em đã đến bãi trại. Đây một bãi rộng thênh thang, có cả chỗ để đốt lửa này, một chỗ này, hai chỗ để đốt lửa trại ở đằng kia này, có bàn anh em có thể ngồi ngắm phố ở đây. Đây lẽ ra đây là suối đây, nhưng mà không có nước. Long live that legend. Yeah. The Australian outback adventure riding champion. Do I look like I know what I'm doing? You're killing it out there, mate. Killing it. You're sideways in the corners, over the rocks on the back wheel. Not bad for a beginner. What is this, day 3 now? So in 2 more days you have to be monoing through the gears. Oh, no. Stay on 2 wheels. Whew. Vừa dặn là đi vào mấy cái cỏ kể cả là cỏ này, mấy cái chỗ cỏ cao kia thì phải cẩn thận, phải có rắn. Nếu mà phải đi vào gần thì làm ồn thật nhiều vào, bọn nó sợ, bọn nó chạy đi. Trước kia có thấy cái tháp không? Cái nhà, cái lán ấy. Nó đi vào ấy. Cái lán ấy, tên nó là lán của Grindle's Hut. Cái hut đấy thực ra book thì ở cũng được, nhưng mà lúc em xem thì người ta book mất rồi. Mới cả mình ở đấy gì, mình ở lều đi. Bây giờ sẽ đi một vòng để xem ai có cái setup lều gọi là thoải mái nhất. I haven't got my sleeping bag out. You could have at least 2 of you here. Yeah. Is that all sleeping bag? That great big thing there? Yeah. Mate, this is like a penthouse suite in here. Do you have a pillow as well? Yeah. Where's the pillow? I have a pillow inside this bag. I haven't put it out yet. Okay. All right. Right. Okay. Very nice. Very nice. This lemon kind of color scheme. I'm not sure if that's it's not the really Australian outback style. Check it out. So his tent is Okay. Here we go. total 1.2 kilograms, Okay. including the pole and everything. The vestibule over there, he can keep his boots out of the rain. Nice. So even though it's a little smaller inside, it's useful outside. But I have to say his mattress looks more comfortable than yours. Yeah. All right, so I'm going to give this setup an 8 out of 10. Hang on, check out my pillow. Oh, what? Well, where's the pillow? Put it in a dry bag, stuff my sleeping bag into the... You just squash it. You could, I didn't. Wow. I have pillow envy. I'm escalating his score from an 8 out of 10 to an 8.5 out of 10 just because of the pillow. By the way, just a point of note, when you're out here in the middle of the Australian outback
and you need to cut your nails, when you have that urge to cut your nails, Yeah. you don't want to be caught out without nail clippers. Yeah. That's why you go camping with someone like Quan, because only Quan would bring nail clippers to the Flinders Ranges. All right, let's check out mine. So this is the first time I've ever used this rig, Okay. and I bought this specifically because when it's packed up, it's as short as possible and fits in the padding through. What do you have in here? Okay, so I've got a Cedar Summit mattress under here, Nice. and I've got, so this sleeping bag is rated, I think, a -8 proof. -8. And check this out. Looking good. And you have a pillow. This is my pillow. Blows up, but it claims it's got a lock system. It's supposed to lock. Lock what? Into the mattress. Oh really? Yeah. Lock into it. Fix it into the mattress somehow. Nghe nói là cái nệm này nó hiện đại. Nó có lock gối vào cái nệm. Nhưng mà bây giờ các chuyên gia đang loay hoay và chưa biết cách để lock thế nào cả. Bộ này nghe nói là anh ấy mới đầu tư rất là xịn và cuộn lại nó nhỏ xíu và nó rất là nhẹ. Nói về độ xịn thì nó là cực kỳ xịn, nhưng mà anh bảo là lần đầu tiên dùng cho nên chưa biết cách dùng như nào cả. Còn anh Quân cũng vừa mới giới thiệu cái lều này của anh ấy là 600 đô. Cả cái lều, cả cọc kia các thứ có 1,2 cân. Và gập lại thì nhỏ bằng chai nước. Mua thế là hơi bị đắt. Mua thế hơi bị đắt. 100 đô mà được có 1,2 cân tiền lều. 600 đô được 1,2 cân tiền lều. Trông nó mong manh và vẫn như cái túi ni lông này. 600 đô. So my dear friend Chuck is well renowned, having the best of the best. The most pimped motorbike, the most bling gear, the most expensive fruit. He's even wearing a Red Bull KTM racing cap. Just like Here that, my in the middle of the sponsors. Flinders Ranges. Have a look at this. This is about as cozy as it. Jesus, he's got his own blankie. It comes underneath the mattress. There's an insulation sun shield visor. What is that for? Wow. It pinch the bed and reflects the heat back, mate. Oh wow. Is that so? When you fart, it bounces off the floor and It just resonates a bit longer, a little bit longer. it's like the whole tent just goes. Oh, and you've got one of Quan's pillows as well. No, that's mine. I recommend that to mine. I did forget my my kneel down step, but, just in case I'm feeling a little fragile, I can What do you mean kneel in down on case? the way in. Mate, you're the most fragile camper I know. Guess what colour it is? It's Orange. KDM orange. Yeah. All right, 9 out of 10. Oh. Well, actually, 9.5 for the step. Hang on. That looks like a very comfy this? mattress. How do you blow it up? So Quan's asked a good question. How do we blow the mat up? Two ways. One is with a built-in foot pump. Oh. Wow. The other way is with the Oh wow. 10 out of 10. Give it to him. Yeah. All right. Bếp ga. Jet boy. Jet boy. Bao tiền? If you're camping, it has to be jet boy. Quảng cáo. Jet boy. Chiều với anh. Chỗ này được đấy. Đầu tư phức tạp. come on a strip. They're all in the Nhiệt front. độ này để khoảng độ buổi tối sẽ xuống khoảng 9 độ. 9 độ 7 độ gì đấy. Có con lửa chạy tuyệt. All is endless. It's just a play of light and darkness, of night and day.